Ok các bạn nha, đây là cái tấm nhôm biến hình này. Đó. Thì đây mình sẽ đo trong một khoảng như này này. Đó, để làm. Ok nha. Mặt sau đây, cái này bà, còn chỗ này mình cố định bằng cái kéo AB thì được. Đấy. Rồi xong một bửng thế thôi. Còn ở dưới này mình sẽ đây bánh lê, bánh lê mini này. Đấy. Nhỏ xinh xinh này. Thế rồi. Rồi, đấy, sau khi mà mình đã cố định cái tôn ở đây này thì mình sẽ dán bằng cái AB nha. Vô ít. Kéo này nó có cái mùi giống như mica ấy, giống như mica bị cháy ấy. Sau khi mà nó đông là nó cứng như mica vậy á, rất là chắc. Đây. Bỏ vô.